Thùy Lâm xin gửi lời chào đến tất cả quý vị. Và quý vị biết không, thật sự là cảm thấy rất là hạnh phúc, rất là vui mừng khi mà Thùy Lâm và con trai Thùy Lâm là bé Su được đề cử trong một trong 5 đề cử của hạng mục Bà Mẹ của Năm. Điều đó chứng tỏ rằng là mặc dù là năm vừa qua thì Thùy Lâm cũng không ít xuất hiện với công chúng và cũng ít tham gia những hoạt động nghệ thuật, nhưng vẫn được quý vị, những độc giả của báo Ngôi Sao yêu ái và dành rất nhiều tình cảm cho gia đình cũng như là bản thân Thùy Lâm. Điều đó thì qua đây Thùy Lâm cũng xin cảm ơn tất cả mọi người vì điều đấy, và xin chúc tất cả quý vị có một năm mới sức khỏe và thật hạnh phúc.